Tất cả bọn trẻ đều ở đây sao? Ngoại trừ một đứa đang bị phạt, thì những đứa khác đều ở đây. Mau dẫn ta đi xem. Ba, ta đã xem qua đứa trẻ đó rồi. Không phải Tiểu Văn. Không phải. Không phải Tiểu Văn. Tiểu Văn ơi! Con trai, con ở đâu? Ở đâu? Ba, nhanh, đỡ chủ tịch lên xe. Mau lên, Tiểu Văn. Hạ Văn, mày cứ yên tâm mất trên chiến trường đi. Tài sản của Hạ gia tao sẽ cười mà nhận lấy. Sao cậu khác với người khác vậy? Có phải cậu đắc tội với giáo quan không? Giáo quan đến thì cậu xin lỗi ông ta đi. Biết đâu ông ta sẽ phạt cậu nhẹ hơn một chút. Tôi không sợ. Những người khác nghỉ tại chỗ. Mày chạy thêm 20 vòng nữa. Dám trừng mắt với tao? Bảy, 8, 9, 10. 15 năm sau, 498, 499, 500. Hạ Văn, công tử Hạ gia. Đặc chiến đội ẩn lang. Tương truyền Lang Vương trải qua thử thách thập tử nhất sinh mới trở thành thủ lĩnh của ẩn lang. Không ngờ lại trẻ như vậy. Đó là điều hiển nhiên. Lang Vương không chỉ là đội trưởng của ẩn lang, mà còn là vị đốc quân trẻ nhất của đại hạ nước ta. Tiền đồ chắc chắn vô cùng sáng lạn. Đúng vậy. Ba, 15 năm rồi. Ba còn nhớ con không? Chu tước thuộc hạ Hạ Văn. Báo cáo Lang Vương, đã liên lạc được với Hạ Tầm Văn, con nuôi của ba ngài. Cậu ấy đã đến đây rồi, muốn nhận lại ngài. Tốt quá. Mọi người ở lại đây, tôi đi tìm họ ngay bây giờ. Vâng. Tiểu Văn, đi thôi. Qua đây, ngồi đi được. Bây giờ, hai anh em chúng ta lấy trà thay rượu. Đợi khi về nhà rồi, anh sẽ làm tiệc đón gió tẩy trần cho em. Trà này có độc. Thế nào? Hương vị không tệ chứ? Trà này không rẻ đâu. Trà này có thể trực tiếp làm rối loạn tâm trí của mày, khiến mày mất trí nhớ. Cho dù là Hạ Thiên Thành đang đứng trước mặt mày ngay bây giờ,
Các người cũng không thể nhận nhau. Ngươi, tại sao ngươi lại làm như vậy? Hạ Văn, năm đó ta sai người vứt ngươi ở đặc chiến đội ẩn lang nguy hiểm nhất 15 năm rồi. Không ngờ bây giờ ngươi lại bình an vô sự, đứng ở đây. Tốt. Người đâu? Ta đã đặc biệt thuê 8 sát thủ hàng đầu, cộng thêm bây giờ ngươi trúng kịch độc. Hôm nay ngươi chắc chắn phải mất mạng. Dựa vào bọn chúng mà muốn động vào ta. Động thủ. Lão tử mang cái tên Hạ Tầm Văn này đã 15 năm rồi. 15 năm vì để tìm ngươi. Lão tử ngay cả tên mình cũng không có tư cách dùng. Hôm nay ta phải lấy mạng ngươi. Ngoan ngoãn rồi. Chỉ cần có thể lấy mạng ngươi, ta sẽ có được tập đoàn Hạ Thị. Đến lúc đó, ta sẽ đem những năm tháng nhục nhã ta phải chịu đựng gấp 10 gấp trăm, gấp ngàn lần trả lại cho lão già Hạ Thiên Thành đó. Ta muốn cả nhà họ Hạ các ngươi đều không được mất tử tế. Đồ vô dụng, tất cả đuổi theo cho ta. Hình như tôi thấy Phật bài rồi. Người đó là ai? Ba. Đó là kẻ giả mạo Tiểu Văn đến ám sát ba. Ba yên tâm, con đã cho người đuổi theo rồi, nhất định sẽ mang hắn đến trước mặt ba. Sát thủ. Thân thể này của ta e là không chống đỡ được bao lâu nữa. Con trai, ta nguyện dùng hết toàn bộ gia sản, tìm khắp mọi ngóc ngách trên cả nước. Nhất định phải tìm lại Tiểu Văn của ta. Đứng lại, đừng chạy. Đi nào. Thằng ăn mày từ đâu tới vậy? Cút nhanh, đừng làm phiền lão tử làm ăn. Đóa đóa, cô nhi. Ca ca Khuynh có đói bụng không?
Ca ca mấy ngày không ăn cơm rồi. Cái này cũng cho huynh nè. Ca ca, muội tên là Đóa Đóa. Ca ca tên gì vậy? Ca ca. Ta thấy được rồi. Mắt của Đóa Đóa. Đây là... Huynh tỉnh rồi. Xem ra ca ghép rất thành công. Đóa Đóa, cảm ơn muội. Ca ca, Đóa Đóa từ nhỏ đã bị bệnh bạch cầu. Phụ mẫu cũng không cần Đóa Đóa nữa. Đóa Đóa cho huynh đôi mắt này. Đợi huynh khỏe lại, nhất định phải chăm sóc Đóa Đóa thật tốt. Được, ca ca xin thề. Ca ca nhất định sẽ đối xử tốt với Đóa Đóa. Đợi Đóa Đóa khỏe lại, ca ca sẽ xây cho Đóa Đóa một tòa thành thật lớn. Sau đó sẽ mua cho Đóa Đóa thật nhiều đồ chơi. Luôn ở bên Đóa Đóa, được không? Đóa Đóa tin tưởng ca ca. Vết thương trên người huynh đã gần như khỏi hẳn rồi, nhưng độc tố trong cơ thể huynh cần phải tự huynh chuyển hóa mới có thể bài trừ ra ngoài. Cơn đen trên trán huynh sau khi biến mất thì ký ức của huynh sẽ khôi phục. Vậy thưa bác sĩ, cần bao lâu? 3 năm. Ba năm sau. Ba ơi, đã 3 năm rồi, vẫn không có tin tức gì về Tiểu Văn. Tôi tin chắc nhất định có thể tìm được Tiểu Văn, nhưng cơ thể tôi bây giờ e rằng không trụ được đến cuối năm. Tôi bây giờ chỉ muốn trước khi lâm chung được gặp Tiểu Văn lần cuối. Nhất định sẽ được. Phía trước là đến Dương Thành rồi. Lát nữa ba hãy đến bệnh viện nghỉ ngơi. Chuyện tìm Tiểu Văn để ta cho người đi làm. Những năm qua con đã vất vả rồi. Mọi việc lớn nhỏ của tập đoàn đều do con quán xuyến. Còn phải cùng ba tìm Tiểu Văn. Ba đừng nói vậy. Đây chẳng phải là điều con nên làm sao? Đợi tìm được Tiểu Văn, ta sẽ thực hiện lời hứa, chuyển 10% cổ phần của tập đoàn sang tên con. Lão già, thứ ta muốn là toàn bộ tập đoàn Hạ Thị. Con trai của ta ơi, con rốt cuộc đang ở đâu? Dương Thành. Sao rồi Đóa Đóa? Ngon không? Đồ ca ca mua là ngon nhất. Tốt. Vậy sau này ca ca sẽ cố gắng kiếm tiền, mỗi ngày đều mua cho Đóa Đóa nhé. Ca ca là tốt nhất. Tiểu ngốc, ăn lem hết cả miệng rồi. Ca ca. Huynh sao vậy? Đóa Đóa, muội ở đây đợi ca ca. Ca ca đi gọi điện thoại đã. Chẳng lẽ trong đầu ta vừa chợt xuất hiện dãy số là số điện thoại của người nhà ta sao? Ngươi là ai? Tại sao lại có số điện thoại quân đội? Lập tức cúp máy và quên số này đi, kẻo rước họa vào thân. Xin hỏi, cô là người nhà của tôi sao?
Lang Vương lão đại. Alo, là ngài sao, Lang Vương? Mau, tra ra vị trí của số điện thoại này. Chu Tước Đề đốc, số này là một bốt, điện thoại công cộng ở Dương Thành. Dương Thành. Nhanh. Quá Thiên Vương ở Dương Thành. Lang Vương rất có thể đang ở Dương Thành. Chu Tước Đề đốc, sao ngài có thể chắc chắn? Ta không thể nghe nhầm. Giọng nói này tuyệt đối là Lang Vương. Ai đây? Thằng nhãi này lại dám ở Dương Thành. Phải mau chóng báo cho Tầm Văn thiếu gia. Đóa Đóa, muội làm sao vậy? Đóa Đóa. Báo ca, làm sao bây giờ? Tầm Văn thiếu gia sắp đến rồi. Đợi hắn đến rồi tính. Đóa Đóa, muội tỉnh lại đi, Đóa Đóa. Nếu Đóa Đóa lên cơn sẽ bị hôn mê và sốc. Đóa Đóa, muội tỉnh rồi. Làm gì đây? Giữa ban ngày trắng trợn âm mưu bất chính với một bé gái nhỏ. Thật đúng là đồ súc sinh. Đúng vậy, thật là một tên bại hoại. Con bé vẫn còn là một đứa trẻ, sao ngươi có thể ra tay được? Lấy mạng hắn cho ta. Nhanh lên, bế bé gái đi, đưa đến bệnh viện. Đóa Đóa. Nhìn hắn ta còn trẻ măng, tay chân lành lặn, sao ăn mặc như kẻ ăn mày vậy? Cái tên này chắc chắn là một tên lông bông. Loại người này sống trên đời thật là phí phạm không khí. Đúng vậy, lão tử thấy loại người này là thấy bực mình. Lấy mạng hắn cho ta. Tôi đang cứu cô bé, tôi đang cứu cô bé. Lại đây, đánh hắn ta cho ta. Đánh hắn. Đánh hắn mất mạng đi. Dùng sức lên, tên lưu manh thối. Quán ăn Dương Thành. Đánh hắn mất mạng. Tại sao tôi luôn cảm thấy hình như có người đang gọi tôi? Đi thôi, chúng ta đi xem sao. Đánh hắn mất mạng. Ba, sao ba lại đến đây? Chuyện gì vậy? Đông người thế này. Chỉ là một tên cặn bã khiến dân chúng phẫn nộ, con sẽ xử lý ngay. Con ở đây, ba yên tâm rồi. Ba, trở về bệnh viện. Ba cứ yên tâm tĩnh dưỡng. Tiểu Lưu, lái xe chậm thôi. Ba luôn cảm thấy hình như có người đang gọi ba ở đằng kia. Ba phải đi xem sao. Ba ơi, bây giờ sức khỏe của ba là quan trọng nhất. Đã có con ở đây rồi, ba còn chưa yên tâm sao? Ba mau về bệnh viện đi. Đi thôi. Về bệnh viện. Dừng xe. Quay đầu xe. Quay lại. Anh, Đóa Đóa từ nhỏ đã bị bệnh bạch cầu. Ba mẹ cũng không cần Đóa Đóa nữa. Hắc báo. Đóa Đóa cho anh đôi mắt này. Khi nào anh khỏe lại, nhất định phải chăm sóc Đóa Đóa thật tốt. Anh thề, anh nhất định sẽ đối xử tốt với Đóa Đóa. Đóa Đóa, anh đã không chăm sóc em tốt. Xin lỗi. Dừng tay. Ba ơi, người tránh ra. Tiểu Văn, con trai của ta. Ai đánh con ra nông nỗi này? Ta phải bắt hắn ta đền mạng.
Con trai, ba cuối cùng cũng tìm được con rồi. Ba, đều tại ba không tốt. Ba có lỗi với con. Ba, ông là ba tôi. Con trai, bao nhiêu năm qua con đã chịu khổ rồi. Bây giờ thì tốt rồi, ba đã tìm được con rồi. Sau này ba sẽ không để con chịu bất kỳ bất ức nào nữa. Đi thôi, ba đưa con đến bệnh viện. Tiểu Văn, tôi không phải con trai ông. Phật bài này là do tôi trộm. Cái gì? Trộm? Ăn trộm? Hay lắm, ngay cả Phật bài ngươi cũng dám trộm. Phật bài này chính là tín vật giữa Tiểu Văn và ba. Tao thấy mày muốn tìm đường xuống mồ rồi. Hắc báo, thiếu gia, đem tên ăn trộm Phật bài giả mạo này lôi ra xử lý đi. Vâng, khoan đã. Ba, thằng nhãi này nó dám trộm Phật bài, còn muốn giả mạo thân phận Tiểu Văn để lừa gạt ba. Không thể tha cho nó được. Nó bây giờ thần trí không tỉnh táo. Nếu nó có Phật bài trên người thì chứng tỏ nó nhất định quen biết Tiểu Văn. Đây cũng là chìa khóa để tìm ra Tiểu Văn sau này. Vậy chẳng phải là quá dễ dàng cho thằng nhãi này sao? Lão gia cứ yên tâm, giao nó cho tôi có cách khiến nó khai ra. Ba, con nghĩ Hắc báo nói đúng. Giày vò nó một chút, chắc chắn sẽ khiến nó khai ra tung tích của Tiểu Văn. Hồ đồ, nó yếu ớt như vậy, giày vò chẳng phải muốn mạng nó sao? Nó mất mạng rồi thì làm sao tìm Tiểu Văn? Ba bớt giận, là con suy nghĩ không chu toàn. Để nó cứ nằm viện mãi cũng không phải là cách. Đưa nó đến biệt thự của ta, mời bác sĩ giỏi nhất từ kinh đô đến, để nó mau chóng hồi phục. Vâng, còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi làm đi. Vâng. Lão gia, xin hỏi có gì dặn dò? Điều tra tất cả thông tin của thanh niên này, làm cho ta ngay. Chuyện hôm nay ta luôn cảm thấy có gì đó mờ ám. Đúng rồi, lập tức mời bác sĩ giỏi nhất từ kinh đô đến. Chỉ cần thanh niên này khai ra mọi chuyện thì chân tướng sẽ rõ ràng. Vâng. Sao rồi? Thông tin về thanh niên cầm Phật bài đó đã điều tra rõ chưa? Lão gia, camera quanh quán cơm đã bị phá hủy hoàn toàn. Hình như có người cố tình che giấu thông tin về người này. Đây là cố tình nhắm vào tôi. Phải điều tra ra được. Dù hắn là ai, tôi cũng sẽ khiến hắn phải trả giá cho những gì hắn đã làm. Thằng nhãi, mày dám tranh giành gia sản với tao sao? Lão tử sẽ khiến người sống không yên thân. Xương cốt cũng cứng cáp đấy. Ta và ngươi không thù không oán. Tại sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Không thù không oán. Ngươi biết lão tử tên gì không? Hạ Tần Văn. Lão tử vẫn luôn tìm ngươi nhiều năm qua, chính là vì tìm ngươi. Lão tử ngay cả tên mình cũng không xứng có được, ngươi còn dám nói không thù không oán.
không thù không oán. Hạ Tầm Văn. Hạ Văn. Cảnh giác. Ngươi là ai? Đặc chiến đội ẩn lang. Hạ Văn. Hai người các ngươi ở lại đây. Hai người các ngươi đi theo ta. Ta là Hạ Văn. Đợi ta trở về bộ đội, ta chỉ dùng một tay cũng bóp nát ngươi được. Còn dám hù dọa ta? Thiếu gia, nghe nói chủ tước Đề Đốc sắp đến Dương Thành, nói là muốn tìm một nhân vật quan trọng của quân phương. Ngươi nói xem, có phải là thằng nhóc này không? Ngươi bị ngu sao? Chủ tước Đề Đốc ở quân phương chính là sự tồn tại hô phong hoán vũ. Người mà bà ấy muốn tìm nhất định cũng là một vị đại lão nào đó của quân phương. Ngươi nhìn lại thằng nhóc này xem, nó xứng sao? Thiếu gia nói đúng. Hù dọa ta sao? Cho dù bây giờ ta không lấy mạng ngươi thì cũng sẽ không để ngươi sống yên ổn. Hắc báo có mặt, móc xương sống của nó ra cho ta. Ta muốn nó làm người thực vật cả đời này. Ra tay sạch sẽ một chút, đừng để lão già đó nắm được bất kỳ chứng cứ nào. Yên tâm đi thiếu gia, ta sẽ không tha cho các ngươi, sẽ không tha cho chúng ta. Từ bây giờ trở đi, ngươi cứ nằm trên giường đi. Nói nhảm với hắn làm gì? Các ngươi đang làm gì ở đây? Tôi không phải đang muốn hắn nói ra tung tích của tiểu công tử sao? Đang nghĩ cách để hắn mở miệng đây. Lão gia đã dặn dò không được dùng hình với hắn. Tầm Văn thiếu gia tốt nhất đừng cãi lời lão gia thì hơn. Sao có thể chứ? Tôi chỉ là bảo Hắc báo hù dọa hắn một chút thôi. Hắc báo, cất dao đi. Vị này được lão gia mời từ kinh thành về, Vương Thần Y, chữa bệnh cho chàng trai trẻ này. Được, tôi tin là có Vương Thần Y ở đây, nhất định sẽ khiến thằng nhóc này sớm mở miệng. Hắc báo, đi. Nhanh lên. Vương Thần Y, hắn không sao chứ? Những vết thương ngoài da trên người hắn đều là chuyện nhỏ, nhưng não bộ của hắn bị chấn thương nặng, cộng thêm độc tố tích tụ trong cơ thể, gây ra chứng mất trí nhớ. Cái này hơi phiền phức rồi. Vương Thần Y cứ yên tâm, lão gia đã dặn dò, chỉ cần có thể chữa khỏi cho cậu ấy, tiền không thành vấn đề. Được rồi, được rồi. Đợi cậu ấy tỉnh lại, tôi nghĩ sẽ khôi phục lại trí nhớ thôi. Đa tạ Vương Thần Y. Ta có chuyện muốn hỏi cô bé. Cảm ơn các người đã cứu Đóa Đóa. Ca ca đâu? Ca ca của tôi đâu? Cô bé đừng sợ, chính là ca ca của cháu, bảo chúng tôi đến cứu cháu đấy. Cháu biết mà, ca ca nhất định sẽ không bỏ rơi Đóa Đóa đâu. Cô bé ngoan thật. Bá bá, có một câu hỏi rất quan trọng muốn hỏi cháu. Ca ca của cháu, Phật bài trên cổ, có phải do cậu ấy ăn trộm không? Không phải đâu, ca ca sẽ không ăn trộm đồ đâu. Ca ca đã nói Phật bài đó là thứ rất quan trọng với anh ấy luôn giữ bên mình. Tiểu Văn, con đúng là con trai của ba. Hạ Tầm Văn. Ba ơi, sao ba lại đến đây? Ba, có con ở đây mà ba còn không yên tâm sao? Đồ hỗn láo,
Dám lừa ta, ta nhất định sẽ cho ngươi, vì sự ngu xuẩn của ngươi mà phải trả giá. Tỉnh rồi. Trong trà này, cuối cùng cũng khôi phục trí nhớ rồi. Lão tử tìm ngươi bấy lâu nay, nằm mơ cũng muốn tự tay trừ khử ngươi. Mà bây giờ thì sao? Lão tử sắp làm được rồi. Lấy mạng của ta hình như rất quan trọng với ngươi. Lão tử là tiến sĩ đại học Harvard, mà ngươi lại là cái thá gì? Cớ gì lão tử phải vì tìm ngươi, đến cả tên mình cũng chẳng có tư cách sở hữu? Cớ gì? Cớ gì ngươi vừa sinh ra đã ngậm thìa vàng, còn ta chỉ là một đứa cô nhi, không ai cần. Cớ gì ngươi không cần nỗ lực mà có thể có được tất cả, còn ta cố gắng cả đời cũng chỉ là một con chó trong nhà các ngươi? Cớ gì? Nói cho lão tử biết, rốt cuộc là cớ gì? Lão tử không phục, lão tử không cam lòng. Ta muốn nghịch thiên cải mệnh, xoay chuyển càn khôn. Khôi hài, ngươi làm điều ác tay trời, vẫn cứ chẳng được gì cả. Ta mãi mãi là trời, còn ngươi chẳng là cái thá gì, còn dám cãi lại. Hắc báo có, khắc lên người hắn cho ta 2 chữ: thấp hèn. Ta muốn hắn mất mạng cũng phải mang theo 2 chữ này: tuân mệnh. Lang, ấn ký Lang Vương. Thằng nhãi này ngươi còn dám dạ làm Lang Vương? Thiếu gia, còn khắc không? Vớ vẩn, ấn ký Lang Vương ai dám bất kính? Muốn mất mạng hả? Một cái ấn ký Lang Vương đã dọa các ngươi sợ thành thế này. Nếu Lang Vương thật sự đến, còn chẳng phải dọa các ngươi sợ tè ra quần sao? Còn dám giả ngu với lão tử? Đắc ý lắm phải không? Đắc ý lắm phải không? Quên nói cho ngươi biết rồi, đứa con gái nhỏ mà ngươi liều mạng bảo vệ, ngươi có biết bây giờ nó ra sao không? Đóa đóa, ngươi làm gì đóa đóa rồi? Hắn nóng ruột rồi. Được, lão tử nói cho ngươi biết, nó đã bị ta bán vào chợ đen rồi. Ta đoán bây giờ nội tạng trên người nó đã bị móc sạch rồi. Hạ Tầm Văn, ta cảnh cáo ngươi, nếu ngươi dám làm gì đóa đóa, ta thề ta sẽ băm vằm ngươi ra. Con trai, con hãy đợi ba. 2 cha con chúng ta sẽ sớm đoàn tụ. Băm vằm ta ra sao? E là ngươi không có cơ hội đó đâu. Đưa đây. Tối nay ăn khoai tây chiên nhé. Hạ Văn, bây giờ ngươi biết thế nào gọi là tuyệt vọng rồi chứ? Lão tử bây giờ sẽ đưa ngươi xuống địa ngục, đi gặp con quắt đó. Đợi ta có được tập đoàn Hạ Thị, ta sẽ tự tay xử lý lão già đó. Ta muốn lão già đó xuống địa ngục đoàn tụ với ngươi. Dừng tay. Cút ngay. Tiểu Văn, ba, con trai của ba. Ba, hắn ta chỉ là kẻ lừa đảo thôi. Ba đừng để hắn lừa. Ngươi tránh ra. Ngươi dùng tính mạng của Đóa Đóa để uy hiếp Tiểu Văn.
Ta đều biết cả rồi. Ngươi còn dám ở đây đảo lộn trắng đen. Đóa Đóa, Tiểu Văn, yên tâm đi. Đóa Đóa đã được ba cứu ra rồi. Hai ba con mình cuối cùng cũng được đoàn tụ rồi. Ba ơi! Thiếu gia, cô bé đó bị tứ đại kim cương bắt cóc rồi. Ngươi nói cái gì? Vô dụng, đều là lũ vô dụng. Bao nhiêu năm nay con khổ sở rồi. Ba, là con bất hiếu, để ba phải tìm con bao nhiêu năm nay. Ba xem, ba tiểu tụy đi nhiều rồi. Không sao đâu con trai, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Ba sau này sẽ bù đắp cho con thật tốt. Hai ba con mình sẽ mãi mãi không xa rời nữa. Thật là phụ tử tình thâm. Nhìn mà ta cũng cảm động. Người đâu? Bắt bọn chúng lại cho ta. Ta xem ai dám. Thằng bội bạc, muốn tạo phản hả? Ta chính là muốn tạo phản đấy. Ngươi làm gì được ta hả lão già? Ngươi tưởng ngươi vẫn còn là thủ phủ của Đại Hạ Quốc sao? Ngươi nghĩ ngươi vẫn đứng trên đỉnh cao. Ngươi có tin chỉ cần một câu nói của ta là có thể khiến ngươi mất tất cả những gì đang có không? Ngươi muốn hủ ta sao? Hạ Thiên Thành, bao nhiêu năm nay ngươi cứ bận rộn tìm con trai. Tìm con trai. Còn những người trong hội đồng quản trị thì đã sớm quy phục ta rồi. Tập đoàn Hạ Thị bây giờ là do ta quyết định. Mơ tưởng hão huyền. Tập đoàn Hạ Thị là do Hạ Thiên Thành ta một tay gây dựng nên. Muốn đoạt quyền, người e là còn non lắm. Ngươi bây giờ vẫn chưa biết phải không? Khi ngươi điều tứ đại kim cương đến Dương Thành, ta đã chiếm hết toàn bộ tài sản của ngươi ở kinh đô rồi. Ngươi bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng. Cái gì? Bây giờ dù ngươi có gọi tứ đại kim cương về thì cũng chỉ là thân cô thế cô. Hạ Thiên Thành, ngươi xong rồi. Ba sao vậy? Thuốc. Đây ba. Đồ vong ơn, đúng là nuôi ong tay áo. Sao con lại dám làm thế với ba? Ba bớt giận đi. Giờ con trai đã về rồi, hãy để con che mưa chắn gió cho ba. Ngươi muốn che mưa chắn gió? Hạ Văn, ngươi e là còn chưa biết tình cảnh hiện tại của ngươi và lão cha ngươi đâu. Hạ Văn, ta biết ngươi rất giỏi đánh đấm. Lần trước ta mai phục nhiều cao thủ tuyệt đỉnh như vậy, vẫn để ngươi chạy thoát. Ngươi nghĩ lần này ta không chuẩn bị chu toàn mà sẽ hành động lỗ mãng sao? Tiểu Văn, thằng bội bạc này đang nói gì vậy? Chẳng lẽ trước đây nó đã từng ám sát ngươi rồi? Lão già, ngươi còn nhớ không? Lúc đó có bộ đội liên lạc với ngươi, nói là đã tìm được tung tích con trai ngươi. Lúc đó ta đã mai phục sẵn sát thủ, thế mà ngươi cuối cùng lại tin con trai ruột của ngươi muốn ám sát ngươi. Ngươi nói xem, ngươi có ngu không hả? Hạ Tầm Văn ơi là Hạ Tầm Văn, ngươi quả thật vong ơn bội nghĩa. Ta tin tưởng ngươi như vậy. Vậy mà ngươi lừa ta lâu như thế hả? Lừa ngươi? Vậy ta nói cho ngươi thêm một chuyện nữa. Năm đó người bắt cóc con trai ngươi chính là ta. Là ta đó. Năm đó nếu không phải người của bộ đội nửa đường cứu nó thì lúc đó ta đã xử nó rồi. Ba, tức là năm đó ta ở trong bộ đội bị gây khó dễ đủ điều, cuối cùng bị đưa đến đặc chiến đội Ẩn Lang tham gia nhiệm vụ thập tử nhất sinh. Tất cả những điều này đều là do ngươi ban tặng sao? Đúng vậy. Ngươi đúng là còn thông minh hơn lão cha người đấy. Hạ Thiên Thành, ngươi không ngờ tới đúng không? Người ngươi tin tưởng nhất lại chính là người luôn đối phó với
con trai ngươi. Còn bây giờ, ta sẽ lấy hết tất cả của ngươi. Ba, ba bớt giận đi. Tiểu Văn, là ba không tốt, đã bỏ lỡ nhiều lần cơ hội tìm con. Là ba mù mắt rồi. Ba đừng tự trách. Con còn phải cảm ơn thằng khốn đó. Nếu không phải nó đưa con đến đặc chiến đội ẩn lang, con còn không thể có thành tựu như vậy. Hạ Tầm Văn, ngươi hãy nghĩ cho kỹ. Năm đó, nếu không phải ta thu giữ ngươi, ngươi đã sớm mất mạng ngoài đường rồi. Ta rất tin tưởng ngươi, đối đãi ngươi như con ruột. Sao ngươi lại biến thành ra thế này? Ngươi còn dám nói, khi ngươi đổi tên ta thành Hạ Tầm Văn, từ khoảnh khắc đó, ta chỉ là công cụ để ngươi tìm con trai mà thôi. Không tìm được thì còn đỡ, nếu tìm được thì sao? Ngươi chẳng phải sẽ đá ta đi ngay lập tức? Không có ta thì làm sao ngươi có thân phận và địa vị hiện tại? Ta đã hứa cho ngươi 10% cổ phần của Hạ thị chúng ta đã chuyển sang tên ngươi rồi. Ngươi còn muốn thế nào nữa? 10% đó nhiều quá cơ. Ngươi còn tưởng ta sẽ cản ta ân đức với ngươi không? Không đủ. Ta muốn toàn bộ của Hạ Thiên Thành ngươi. Hạ Thiên Thành, bây giờ ngươi hãy ký vào bản thỏa thuận này một cách ngoan ngoãn, giao tập đoàn Hạ thị cho ta. Ta có thể tha cho ngươi và con trai ngươi một con đường sống mơ mộng hão huyền đi. Bản thỏa thuận này ta sẽ không ký đâu. Lão già, thiếu gia bảo ký là nể mặt ngươi rồi. Đừng có được voi đòi tiên. Hạ Thiên Thành, hôm nay ta có thể lấy mạng ngươi ngay tại đây. Tập đoàn Hạ thị ta vẫn có thể đoạt được. Sở dĩ ta cho ngươi con đường sống này cũng là để báo đáp năm xưa ngươi đã kêu mang ta. Đừng có mà không biết điều. Hạ Tầm Văn, ngươi cũng mơ tưởng quá đấy. Tập đoàn Hạ thị của ta phần lớn hoạt động kinh doanh đều hợp tác với quân đội Đại Hạ. Nếu không có sự đồng ý của ta, ngươi tuyệt đối không thể nắm được tập đoàn Hạ thị của ta. Hạ Thiên Thành, ngươi nghĩ ta làm đại diện tập đoàn Hạ thị bao nhiêu năm nay mà không giải quyết được vấn đề này sao? Ta sẽ làm âm ý với ngươi đến mức chó cùng rứt dậu sao? Cái gì? Ngươi được quân đội ủng hộ rồi sao? Ngươi bây giờ đã trắng tay rồi. Ngươi hãy ngoan ngoãn ký vào bản thỏa thuận này đi. Tìm một nơi an hưởng tuổi già, đó là kết cục tốt nhất cho ngươi. Ký vào nó, ta có thể tha cho ngươi và con trai ngươi một con đường sống. Không thể nào. Quân Phương không thể ủng hộ một tên đê tiện như ngươi. Ta Hạ Thiên Thành tung hoành Thượng Hải mấy chục năm. Không phải dạng vừa dọa là sợ. Ngươi đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Hắc báo, vâng thiếu gia. Xạ thủ vào vị trí. Lang Vương, ngươi cứ đợi đấy, ta tới ngay đây. Theo nguồn tin, có một lượng lớn đặc chủng binh tiến vào Dương Thành. Mục đích của lực lượng đặc chủng vẫn chưa rõ ràng. Đài chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi đưa tin. Ta hỏi ngươi một câu cuối cùng. Bản thỏa thuận này, ngươi ký hay không ký? Nếu không ký, bây giờ ta sẽ tiễn ngươi và con trai ngươi xuống địa ngục. Ta cũng nói cho ngươi biết, Đại Hạ là nơi thượng tôn pháp luật. Ta cược các ngươi không dám nổ súng. Trên đời này không có việc gì ta không dám làm. Ba, lấy mạng ta rồi, ngươi cũng không sống nổi đâu. Hai, đồ khốn, nổ súng, nổ súng. Ba,
Tiểu Văn, ba không sao. Hạ Tầm Văn, ta sẽ khiến ngươi trả giá bằng máu. Lão già, bây giờ ta cho ngươi một bài học trước. Đánh gãy một tay của ngươi, giữ lại tay còn lại để ký hiệp nghị. Nếu ngươi còn ngoan cố, người tiếp theo sẽ là bảo bối con trai của ngươi đấy. Đồ khốn, cùng lắm chỉ dám làm ta bị thương thôi. Tất cả mọi người nhắm vào Hạ Văn cho ta. Cho lão già này xem thử ta có dám hay không. Đồ khốn, ngươi dám động đến một sợi tóc của Tiểu Văn, ta dù có liều cái mạng già này cũng sẽ băm vằm ngươi ra. Cái mạng già của ngươi đáng giá bao nhiêu tiền? Miệng thì luôn nói thương yêu, nhớ nhung con trai mình lắm, nhưng thực tế thì sao? Thà nhìn con trai mình mất mạng cũng không chịu giao cổ phần ra. Ngươi chỉ là một kẻ đạo đức giả, câu danh tiếng hão. Ngươi ngậm máu phun người. Tiểu Văn, không phải như hắn nói. Trong mắt cha, con quan trọng hơn tất cả. Ba, sao ta lại bị thằng khốn này xúi giục được chứ? Đủ rồi, ta không có nhiều kiên nhẫn để xem các ngươi phụ tử tình thâm đâu. Ta hỏi lại lần cuối, người rốt cuộc là ký hay không ký? Bản thỏa thuận này ký rồi sẽ mất mạng, không ký còn một tia hy vọng. Người với tâm cơ nhỏ nhen này, ta không nhìn ra được sao? Được, được, còn dám cứng miệng với ta. Thả giữ tiền cũng không cần con trai phải không? Được, vậy bây giờ ta sẽ giải quyết con trai ngươi trước, rồi từ từ giày vò ngươi. Khoan đã, chỉ cần ngươi thả chúng ta ra, bản thỏa thuận này chúng ta ký. Tiểu Văn không thể đồng ý với hắn. Bọn chúng không dám lấy mạng chúng ta. Bà ơi, con trai ở chiến trường 15 năm, sao lại sợ một thằng khốn nạn như vậy? Nhưng tình trạng sức khỏe hiện tại của ba, nếu không đến bệnh viện sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Con trai, ba chỉ muốn con vừa mới trở về, ba không muốn thấy con trắng tay. Ba yên tâm, tất cả những gì ba mất hôm nay, con trai sẽ giành lại gấp bội. Hạ Tầm Văn, chỉ cần tôi ký hợp đồng này sẽ thả chúng tôi chứ? Đương nhiên rồi, chỉ cần ngươi ký, ta sẽ lập tức thả các ngươi đi. Được, chúng tôi ký. Đây ba. Đi thôi. Khoan đã, thiếu gia đồng ý cho các ngươi đi. Ta chưa đồng ý. Hôm nay hai người các ngươi ai cũng không đi được. Ngươi là cái thứ gì? Ngươi chẳng qua chỉ là một con chó của Hạ Tầm Văn, ngươi còn dám cản ta? Đồ ra, đến bây giờ ngươi chẳng qua chỉ là một con chó mất nhà, ngươi còn dám coi thường ta? Hạ Tầm Văn, ta đúng là đã đánh giá cao ngươi. Vừa mới ký xong hợp đồng đã nhanh chóng trở mặt như vậy, gọi ngươi là thằng khốn đúng là đã quá khen ngươi rồi. Thiếu gia, tên nhóc này quá lợi hại. Ngươi nghĩ mà xem, năm đó hắn có thể từ tay biết bao nhiêu sát thủ tuyệt đỉnh mà trốn thoát. Đương nhiên là lợi hại rồi. Hạ Tầm Văn, ngươi tin hay không, chỉ cần một cú điện thoại của ta trong vòng 10 phút sẽ khiến cho đám xạ thủ của ngươi toàn bộ mất không toàn thây. Hạ Văn, đến lúc này rồi mà ngươi còn dám ra vẻ ta đây trước mặt ta, ngươi có phải bị ta dọa cho ngu người rồi không? Hắn còn nói 10 phút sẽ xử lý hết đám xạ thủ của tôi. Ngươi tưởng ngươi là đốc quân sao? Có thể điều động toàn bộ quân đội sao? Nhỡ đâu là ta thì sao? Hạ Văn, ngươi thật sự đã thành công chọc cười ta rồi đấy. Được, ta sẽ để ngươi gọi điện thoại đó. Thiếu gia, tại sao không trực tiếp xử lý hắn?
để chúng càng tuyệt vọng, ta mới càng vui vẻ. Chu Tước Đề Đốc, tiếng súng vừa rồi chính là từ khu vực này truyền đến. Alo, tôi là Hạ Văn. Hiện tại tôi đang ở Dương Thành, đang bị 6 tên xạ thủ phục kích. Lập tức thông báo cho quân đội Dương Thành, trong vòng 10 phút giải quyết bọn chúng. Lang Vương, ta hiện đã đến Dương Thành. Ngài cứ yên tâm, ta sẽ giải quyết. Tốt. Cho các người 5 phút tìm ra những kẻ mai phục gần đây, tất cả xạ thủ bắn tỉa, khống chế chúng. Rõ. Hạ Văn, ta sẽ cho hai cha con ngươi sống thêm 10 phút nữa. Hết giờ, ta sẽ tiễn các ngươi lên đường. Tiểu Văn, đáng tin cậy chứ? Yên tâm đi cha, thuộc hạ của con hiện đang ở Dương Thành. Khả năng làm việc của cô ta không vấn đề gì. Thằng nhóc thối, mày có phải bị điên rồi không hả? Mày vậy mà còn có thể điều động quân đội Dương Thành, điều động một đội quân, ít nhất cũng phải là quân hàm cấp đề đốc. Hạ Văn, mày đừng có hoang tưởng mình là một vị đề đốc đấy nhé. Ta Hạ Văn ở trong quân đội 15 năm, vào sinh ra tử, lập vô số quân công cho đại hạ. Chỉ điều động quân đội một thành thôi mà, có gì mà ngạc nhiên chứ? Bớt giả vờ trước mặt tao đi. Đề đốc đại hạ quốc, quân hàm cấp 1, ta đều có tất cả tư liệu của bọn họ. Còn mày, 15 năm rồi, ta không tra được bất kỳ tư liệu nào của mày. Tao thấy mày chính là lính đào ngũ, vớ vẩn. Tiểu Văn, tuyệt đối không phải lính đào ngũ. Tôi nói ông đến lúc này rồi, ông vẫn chưa nhìn ra sao? Thằng con trai của ông vừa mới từ bỏ khối tài sản cách xù, mà đến lông mày cũng không nhíu một cái. Người mà quý mạng đến cực điểm như vậy, lên chiến trường chắc chắn là kẻ chạy đầu tiên. Nói nhảm. Tiểu Văn là con trai của ta. Nó không phải như mày nói. Thằng con trai của ông, nó chính là một tên hèn nhát. Thân phận của ta là bí mật quốc gia của đại hạ, mày đương nhiên không tra được. Chỉ có quân hàm cấp đốc quân trở lên mới được liệt vào bí mật quốc gia. Vậy thằng nhóc mày chẳng lẽ nói mày lại là một đốc quân sao? Chu Tước Đề Đốc, các xạ thủ bắn tỉa đã bắt giữ toàn bộ. Tốt lắm, bây giờ theo ta đi bái kiến Lang Vương. Rõ. Thiếu gia, đã hết 10 phút. Hạ Thiên Thành, Hạ Văn, đến lúc lên đường rồi. Bắn. Ta đã nói, chỉ cần 10 phút. Hạ Văn, hôm nay dù mày có giở trò gì đi chăng nữa, hôm nay mày phải mất mạng. Có thích khách, bảo vệ thiếu gia. Xin lỗi, ta đến muộn. Ta đã nói, giữa ngươi và ta khác biệt một trời một vực. Giờ thì tin chưa? Đệ đệ, ta sai rồi. Ta sai rồi, cầu xin ngươi tha mạng. Tiểu tử thối, ngươi cũng biết cầu xin sao? Muộn rồi. Vừa rồi ngươi nói khắc chữ, cái đề nghị đó cũng không tồi. Vậy ta cũng tặng ngươi vài chữ. Ân đền oán trả, sống không bằng cầm thú. Đừng ba, cứu con với. Con đã làm chó cho người nhiều năm rồi. Người xem chút tình nghĩa này. Tha cho con lần này đi ba. Tình nghĩa. Vừa rồi lúc ngươi sỉ nhục ta và phụ thân, sai người bắn phụ thân ta bị thương, sao không nghĩ đến chút tình nghĩa nào? Giờ đầu đã sắp rơi rồi, mới bắt đầu cầu xin. Kẻ nhu nhược. Ta sai rồi, ta sai rồi, ta là kẻ nhu nhược, ta sống không bằng cầm thú.
Ta sai rồi. Tha cho ta lần này. Ta sẽ làm trâu làm ngựa cho Hạ gia. Muộn rồi. Cái gì? Lập tức điều tra rõ ràng. Đã xảy ra chuyện gì? Có một lượng lớn quân đội đang tiến về phía chúng ta, thân phận chưa rõ. Chẳng lẽ sau lưng Hạ Tầm Văn thật sự có quân phương chống lưng? Không được, nhất định phải nghĩ cách lôi ra những tên sơ mọt quân phương này. Xem ra bây giờ vẫn chưa thể lấy mạng hắn. Không thể để ba tôi gặp nguy hiểm. Rút quân trước. Ba, chúng ta đến bệnh viện trước. Tiểu Văn, thằng khốn này phải làm sao? Ba, cứ tạm tha cho hắn một mạng. Vết thương của ba quan trọng hơn. Đi thôi. Rút quân. Thiếu gia, người không sao chứ? Thỏa thuận còn hay không? Còn. Thỏa thuận còn. Tốt. Thỏa thuận còn là tốt rồi. Tập đoàn Hạ Thị vẫn là của chúng ta. Thiếu gia, vết thương của ngài. Bây giờ về kinh đô. Mối thù này ta nhất định phải báo. Mau, tìm cáng cứu thương. Mau. Tiểu Văn, bác sĩ nói ta đã không còn gì đáng ngại nữa rồi. Ta tự làm được rồi. Ba ơi, từ nhỏ con đã không được ở bên cạnh ba. Giờ con đã trở về, cũng nên làm tròn chữ hiếu rồi. Con trai, là cha có lỗi với con. Ba. Phải rồi. Bác sĩ nói thêm một tuần nữa là ba có thể bình phục hoàn toàn. Đến lúc đó hai ba con mình cùng nâng lên nhé. Được. Vào đi. 4 vị vất vả rồi. Ta đã bình phục rồi. Có chuyện gì thì nói đi. Có tin tức từ kinh đô. Hạ Tầm Văn đã toàn quyền tiếp quản tập đoàn Hạ Thị và sẽ tổ chức yến tiệc tại khách sạn Chí Tôn ở kinh đô sau 10 ngày nữa để mừng Hạ Tầm Văn lên chức chủ tịch. Cái thằng khốn này dùng thủ đoạn đê tiện cướp đoạt tập đoàn Hạ Thị của ta, bây giờ lại còn mặt mũi tổ chức yến tiệc linh đình. Thật vô sỉ. Hạ thúc thúc, người đừng tức giận. Con sẽ lập tức dẫn người đến kinh đô, bắt tên khốn đó lại cho người, để hắn phải đích thân quỳ xuống tạ tội với người. Chu tước, Lang Vương có gì phân phó? 10 ngày sau ta sẽ đích thân đến kinh đô, để cho Hạ Tầm Văn đó máu trả máu. Sử gà hà tất dùng dao mổ trâu. Một nhân vật nhỏ bé như vậy đâu cần ngài phải đích thân ra tay. Tập đoàn Hạ Thị chính là tập đoàn tài chính số 1 của Đại Hạ, lại còn có mối quan hệ mật thiết với quân phương. Hạ Tầm Văn đó có thể dễ dàng nắm giữ tập đoàn Hạ Thị như vậy. Sau lưng hắn nhất định có thế lực chống lưng. Ý của Lang Vương là Hạ Tầm Văn được quân phương chống lưng. Điều này là không thể nào. Quân phương sao lại hợp tác với loại người bại hoại như vậy? Chẳng có gì là không thể. Trước lợi ích to lớn, bọn chúng sẽ không chút do dự từ bỏ tín ngưỡng của mình. Lúc trước ta dễ dàng tha cho Hạ Tầm Văn chính là để lôi ra những con sâu mọt trong quân phương. Không thể để cho những kẻ này làm ổ uế danh dự của quân phương Đại Hạ. Thuộc hạ hiểu rồi. Vậy lần này để thuộc hạ đi cùng ngài. Ngươi đi chuẩn bị một số thứ. Nếu Hạ Tầm Văn đó sắp tổ chức lễ kỷ niệm, chúng ta không mang theo quà cáp, thật không ổn. Nồng nhiệt chào mừng Lang Vương giá lâm kinh đô. Thuộc hạ rất vui lòng được phục vụ Lang Vương. Tạm thời đừng để lộ thân phận của ta. Chuẩn bị cho ta một chiếc xe dân dụng. Đợi Chu tước đề đốc đến, bảo cô ấy đến khách sạn Chí Tôn đợi ta. Thuộc hạ lập tức đi làm ngay. Ba, hôm nay con sẽ giành lại tất cả những gì ba đã mất. Tên khốn Hạ Tầm Văn đó, con cũng sẽ khiến hắn phải trả giá bằng hình phạt thích đáng. Tiểu Văn, ba tin con.
Lang Vương, thời gian gấp rút. Xe dân dụng chỉ tìm được một chiếc xe 3 bánh. Chạy được là được. Chủ tịch, hai tên này cứ đòi xông vào. Tiểu nhân bất tài không ngăn được. Thôi được rồi, xuống đi. Súc sinh, không ngờ chúng ta lại đến đây đúng không? Ta đang lo không biết tìm các ngươi thế nào. Không ngờ các ngươi tự đưa hàng đến tận cửa. Bọn ta tất nhiên sẽ đến. Hơn nữa, còn phải tận mắt chứng kiến ngươi thân bại danh liệt. Thiên đường có lối, ngươi không đi. Địa ngục không cửa, ngươi lại xông vào. Đợi bữa tiệc này kết thúc, ta sẽ tự tay lấy mạng các ngươi. Hắc báo, nếu hôm nay để hai tên này chạy thoát, ta sẽ trút giận lên ngươi đấy. Tiểu nhân hiểu, tôi sẽ đi sắp xếp ngay. Còn bảo ta thân bại danh liệt. Được, hôm nay ta phải xem cho ra lẽ thân bại danh liệt rốt cuộc là ai. Chư vị, đứng dưới đài, lão già này chắc mọi người đều nhận ra. Tập đoàn Hạ Thị, cựu chủ tịch. Nhưng mọi người không biết rằng hắn Hạ Thiên Thành đã phản bội Đại Hạ Quốc, cho nên mới bị cách chức chủ tịch. Cựu thủ phủ Đại Hạ giờ đây biến thành bộ dạng chó mất chủ. Thật là hả hê lòng người. Hạ Thiên Thành, ta quen biết ngươi đã lâu, không ngờ ngươi lại là kẻ tiểu nhân bị ổi phản quốc. Trước đây thật là mù mắt rồi. Ngươi tên phản quốc này sao còn dám xuất hiện ở đây? Ngươi là nỗi nhục của tập đoàn Hạ Thị. Chư vị, những vị có mặt ở đây, có bằng hữu của phụ thân tôi, cũng có thuộc hạ cũ của ông ta. Tôi nghĩ hành vi của phụ thân tôi mọi người đều rõ. Chỉ nghe Hạ Tầm Văn tùy tiện vu khống, các vị liền dễ dàng tin tưởng. Ngươi là cái thá gì? Ở đây khi nào đến lượt ngươi lên tiếng? Quên giới thiệu với mọi người rồi. Người này chính là con trai thất lạc nhiều năm qua của Hạ Thiên Thành. Đừng vội, hắn còn có một thân phận khác quan trọng hơn. Lính đào ngũ trong quân đội. Cha là phản quốc, con là đào ngũ. Quả không hổ danh là người cùng một nhà thì không vào cùng một cửa. Hạ chủ tịch, hôm nay là ngày đại hỷ của ngài. Hai tên bại hoại này ở lại đây thật là mất hứng. Xin ngài đuổi hai tên bại hoại này đi, đừng để chúng ở đây chướng mắt. Hai người này hôm nay đến đây chẳng qua chỉ là đóng vai hai tên hề, cho mọi người nhổ toẹt, mua vui cho mọi người thôi mà. Tiểu tử thối, ngươi ở đây đảo lộn trắng đen. Ngươi có bằng chứng gì chứng minh những lời ngươi vừa nói? Bằng chứng hả? Đừng vội, lát nữa sẽ có một nhân vật lớn của quân phương đích thân đến dự tiệc này. Đến lúc đó, thân phận phản quốc của ngươi và thân phận lính đào ngũ của con trai ngươi sẽ được chứng thực. Ta xem ngươi còn lấy gì mà cãi biện. Tốt, ta muốn xem thử là nhân vật lớn nào. Nhãi danh, ngươi có biết Đại Hạ Quốc xử lý lính đào ngũ như thế nào không? Ngươi không lo chạy trốn, lại còn ở đây mạnh miệng. Ngươi có phải đầu óc có bệnh không? Hạ Thiên Thành, ngươi đã tìm kiếm nhiều năm, thế mà lại tìm được một đứa con trai đào ngũ, lại còn là một tên ngốc nữa chứ. Ta thấy ngươi thật đáng thương. Hạ Thiên Thành, cả đời này sống ngay thẳng. Còn các ngươi đã quên rồi sao? Năm đó vương thị của ngươi sắp sửa phá sản, là ta rót vốn cho ngươi để ngươi vực dậy cơ đồ. Còn ngươi nữa, năm đó
Cha mẹ ngươi mắc bệnh nặng, không có tiền chữa trị, là ta bỏ tiền ra cho họ chạy chữa. Ta còn cứu mạng họ nữa. Còn tất cả các ngươi, hãy sờ vào lương tâm mình mà. Nghĩ lại xem, những năm qua, ở đây, dưới trướng Hạ Thiên Thành ta đã nhận được bao nhiêu ân huệ rồi. Bây giờ thì sao? Các ngươi từng người một cấu kết với hổ dữ, ân đền oán trả. Các ngươi chẳng thấy hổ thẹn sao? Mọi người, đừng vì hai tên bại hoại này mà ảnh hưởng đến tâm trạng của mọi người. Hôm nay ta và chủ tịch mở tiệc chiêu đãi quan khách. Chư vị đã mang theo quà gì vậy? Giờ có thể dâng lên rồi. Tôi với tư cách là người phụ trách phía Nam của tập đoàn, đặc biệt chuẩn bị 100 thùng rượu Mao Đài trăm năm, trị giá 1 tỷ. Xin kính chúc chủ tịch tiếp quản tập đoàn Hạ Thị. Tập đoàn Vương Thị chúng tôi vừa đấu giá thành công khu đất ở khu khai phá trị giá 10 tỷ. Xin được chia sẻ cùng chủ tịch. Xin được chúc mừng tập đoàn Hạ Thị dưới sự lãnh đạo của chủ tịch sẽ ngày càng phát triển, lập nên những thành tựu mới. Khách sáo quá. Còn hai người thì sao? Chẳng lẽ đến tay không đấy chứ? Định đến đây ăn trực sao? Ta tặng quà cho hắn, ngươi hỏi hắn có xứng không? Hạ Thiên Thành, ngươi nên nhận thức rõ thân phận của mình đi. Bây giờ ngươi chỉ là một con chuột chạy qua đường, bị người hô đánh mà thôi. Không mang quà thì chính là đến đây ăn trực. Ngươi nói cái gì? Không mang quà, miễn tiếp. Mau dẫn con trai ngươi cút xuống nhà bếp đi. Đợi chúng ta ăn xong rồi, ta vui vẻ thì sẽ cho các ngươi ăn chút đồ thừa. Từng là thủ phủ giàu nhất Đại Hạ Quốc, giờ lại xa cơ lỡ vận, phải đi lừa ăn lừa uống. Thật đáng thương thay. Tên phản quốc, đúng là tội khó dung thứ. Hạ Thiên Thành, đừng nói ta không nể tình. Nếu ngươi thật sự đến cơm cũng không có mà ăn, vậy ta cho ngươi một cơ hội. Ngươi nhận ta làm cha nuôi đi. Như vậy ta không chỉ nuôi ngươi, mà còn có thể xin tha cho ngươi trước mặt quân phương, để ngươi sống lay lắt qua ngày. Tốt biết mấy. Chủ tịch Hạ, ngươi để cho loại bại hoại này nhận ngươi làm cha nuôi, vậy thì quá hời cho bọn chúng rồi. Hạ Tầm Văn, cái đầu danh con nhà ngươi, năm đó ta thật là mù mắt, mới nhận nuôi ngươi. Đồ vong ân bội nghĩa. Ba, đừng chấp nhặt với lũ cầm thú này. Ta tất nhiên đã chuẩn bị quà. Vậy ngươi mang quà gì đến? Chẳng lẽ là từ ven đường nhặt được 2 quả trứng thối rồi coi như là quà sao? Mang đồ vào đi. Đề đốc Chu Tước đến. Đề đốc Chu Tước chính là nữ tướng duy nhất của Đại Hạ Quốc, tuổi còn trẻ đã được phong hàm đề đốc. Không ngờ lại đến đây. Vừa rồi chủ tịch Hạ chẳng phải đã nói rồi sao, hôm nay sẽ có một nhân vật lớn của quân phương đến dự. Không ngờ lại là đề đốc Chu Tước. Thảo nào có sự ủng hộ của đề đốc Chu Tước, chủ tịch Hạ nhất định sẽ đưa tập đoàn Hạ Thị một lần nữa đi đến huy hoàng. Đề đốc Chu Tước, tôi từng nghe danh tiếng của cô ấy, nhưng tôi không có giao thiệp gì với cô ấy cả. Sao cô ấy lại đến đây? Đề đốc Chu Tước chắc chắn là cho rằng chủ tịch ngài trẻ tuổi tài cao, nên mới chủ động đến kết giao với chủ tịch. Có khả năng đó. Nhanh, đi theo tôi nghênh đón đề đốc Chu Tước. Đề đốc Chu Tước giá lâm, thật là vinh hạnh của Hạ mỗ. Ngươi chính là Hạ Tầm Văn. Là tôi. Tốt lắm. Chẳng lẽ Chu Tước đề đốc không phải đến tham dự yến tiệc, mà là đến bắt Hạ Văn, tên lính đào ngũ này sao? Quả nhiên bị ta đoán trúng rồi. Tên lính đào ngũ Hạ Văn này, hôm nay hắn toi chắc rồi.
Chủ tịch Hạ, đây là quà tặng cho ngài. Tướng quân Chu Tước lại đi tìm Hạ Thiên Thành. Chẳng lẽ Hạ Thiên Thành thật sự có quan hệ với quân Phương sao? Tôi thấy không giống. Tướng quân Chu Tước còn cung kính với thằng nhãi Hạ Văn hơn. Chẳng lẽ hắn là đại nhân vật của quân Phương sao? Bớt sàm ngôn. Tôi đi theo Hạ Thiên Thành bấy lâu nay, hắn có quan hệ gì trong quân Phương? Tôi lại không biết sao. Hơn nữa, cái thằng Hạ Văn đó mới 20 mấy tuổi, hắn mà là đại nhân vật của quân Phương sao? Hay là Chu Tước Đế đốc nhận nhầm người rồi? Nhận Hạ Thiên Thành thành chủ tịch của tập đoàn Hạ Thị rồi. Nhất định là vậy. Vậy món quà đó chắc là tặng cho tôi chứ? Đế đốc Chu Tước, người có phải nhận nhầm người rồi không? Vị này mới là chủ tịch của tập đoàn Hạ Thị. Bên trong này là cái gì? Không sai, món quà này chính xác là tặng cho Hạ Tầm Văn. Chỉ xem ngươi có dám nhận hay không thôi. Cố làm ra vẻ bí ẩn. Bên trong rốt cuộc chứa cái gì vậy? Là tất cả bằng chứng ngươi coi mạng người như cỏ rác, cướp đoạt tài sản, trộm lấy cơ nghiệp của tập đoàn Hạ Thị. Hạ Văn, ngươi cũng không xem thử đây là trường hợp gì? Ngươi có tư cách gì mà ở đây ăn nói hàm hồ hả? Sao giờ lại chột dạ? Có phải hơi sớm rồi không? Hắc báo, mau bắt hắn lại cho ta. Ta xem ai dám. Bên trong này nè, có khả năng liên quan đến các vị có mặt ở đây. Tuy nhiên thì mọi người không cần lo lắng. Hôm nay ta chỉ nhắm vào một mình Hạ Tầm Văn thôi. Cái này là 10 năm trước Hạ Tầm Văn thuê nhà báo chụp lén được một vị đồng sự của tập đoàn và tiểu tam mây mưa, lấy đó làm uy hiếp, đổi lấy sự ủng hộ của đối phương. Cái này là 13 năm trước Hạ Tầm Văn và một vị tổng tài của một tập đoàn tài chính xảy ra tranh chấp, chính tay lấy mạng 7 người trong một gia đình, thậm chí còn bao gồm cả một đứa bé chưa đầy 1 tuổi. Đúng rồi, còn có cái này nữa. 7 năm trước, Hạ Tầm Văn vì muốn đổi lấy sự ủng hộ của một tập đoàn tài chính nước ngoài đã đem tập đoàn Hạ Thị toàn bộ mậu dịch xuất khẩu dâng hết cho người ta. Chỉ riêng việc này, mỗi năm tập đoàn Hạ Thị phải chịu khoản lỗ lên đến hàng trăm tỷ. Đủ rồi. Hạ Văn, ngươi chỉ là một kẻ đào ngũ thôi. Dựa vào cái gì mà ở đây bịa đặt sự thật hãm hại ta? Hãm hại? Ta nghĩ những người có mặt ở đây chắc hẳn trong lòng rõ hơn ai hết. Ngươi đã làm thế nào mà lợi dụng thủ đoạn hèn hạ để uy hiếp họ? Bây giờ bằng chứng ở ngay đây rồi. Còn gì để nói nữa? Đồ khốn nạn. Không ngờ bao nhiêu năm qua ngươi lại dám giấu ta, làm ra nhiều chuyện tài trời như vậy. Thì ra người thân của ông chủ Lưu là bị Hạ Tầm Văn lấy mạng. Ông chủ Lưu nhân hậu tốt bụng, là một đại thiện nhân, không ngờ cuối cùng lại mất thảm như vậy. Bọn họ lại dám giao mậu dịch xuất khẩu cho người nước ngoài. Thảo nào dạo này bí mật của Đại Hạ Quốc cứ bị tiết lộ ra ngoài. Thì ra đều là do Hạ Tầm Văn giở trò quỷ. Hắn ta lại còn luôn vu oan người khác là bán nước. Tất cả im miệng cho ta. Hạ Văn, ta không biết ngươi lấy từ đâu những sự việc bịa đặt này, nhưng ngươi đừng quên, ngươi chỉ là một tên đào binh. Cho dù những gì ngươi nói đều là sự thật, ngươi có thể làm gì ta? Ta có thể phái người bắt ngươi ngay lập tức, giao cho quốc gia xử lý theo pháp luật. Hạ Văn, ta, chủ tịch tập đoàn Hạ Thị, ngươi chỉ là một tên đào ngũ. Ngươi có tư cách gì bắt ta? Ta vừa là Đế đốc quân Phương, cũng phụ trách phòng thủ kinh đô. Những tội ác mà ngươi đã gây ra, ta có thể trừng trị ngươi theo pháp luật. Ngươi. Bạch Hổ Đế đốc đến. Ai to gan lớn mật thế này, dám bắt chủ tịch tập đoàn Hạ Thị? Bạch Hổ đại nhân, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Yên tâm, có ta ở đây, không ai dám động đến ngươi. Lại có thêm một vị đế đốc nữa, chẳng lẽ hắn ta mới là nhân vật lớn mà Hạ chủ tịch nói đến cùng là đế đốc? Thân phận của Bạch Hổ đại nhân còn cao hơn Chu Tước đại nhân. Lần này có trò hay để xem rồi. Bạch Hổ đại nhân chính là tên nhóc này, bịa đặt sự thật, vu oan giá họa cho tôi. Vừa rồi tôi ở bên ngoài đều nghe thấy hết. Tên nhóc, nói cho ta biết, cái gọi là bằng chứng của ngươi từ đâu mà có?
Nếu ngươi thật sự muốn tham gia vào chuyện này, thì đi theo ta đến tòa án quân sự, đến lúc đó sẽ tự chứng minh tính xác thực của tài liệu. Một thằng nhóc miệng còn hôi sữa, còn muốn dùng tòa án quân sự để hù dọa ta. Ta Bạch Hổ, thân kinh bách chiến, sao có thể sợ ngươi chứ? Bạch Hổ đại nhân, tên nhóc này dám hủy hoại danh dự của tôi, ngài phải làm chủ cho tôi. Ta Bạch Hổ có thể lấy danh dự của chính mình để bảo đảm cho hạ chủ tịch. Thằng nhóc này, tất cả những gì vừa nói đều là những lời nhảm nhí. Tôi đã nói rồi mà, chủ tịch sao có thể là người như vậy chứ? Tên danh con này đảo lộn trắng đen, gây nhiễu loạn thị giác, thật là khó dùng thứ. Bạch Hổ đại nhân, tên danh con này không xử, không đủ để xoa dịu lòng dân. Người đâu, bắt tên nhóc này lại. Ta xem ai dám động vào hắn. Chu Tước Đế Đốc cũng ở đây. Thật là trùng hợp. Bạch Hổ, ta thấy ngươi cố tình thiên vị tên khốn Hạ Tầm Văn này rồi đấy. Chu Tước, ngươi là Đề Đốc, ta cũng là Đề Đốc. Nếu thật sự nói về tư cách, ngươi còn nhỏ hơn ta nửa cấp. Chú ý thái độ khi nói chuyện với ta. Bạch Hổ, ngươi vừa vào đã không phân biệt phải trái đúng sai mà muốn bắt người. Đây không phải là thiên vị thì là gì? Ta chưa bao giờ thiên vị bất kỳ ai. Ta chỉ đứng về phía chính nghĩa. Bớt giả vờ cao thượng đi. Bằng chứng vừa rồi đủ để chứng minh Hạ Tầm Văn có tội phản quốc rất lớn. Ngươi thả loại bại hoại này không bắt, lại muốn oan uổng người tốt. Đây chính là chính nghĩa mà ngươi nói sao? Muốn bằng chứng phải không? Vừa vặn ta cũng có một phần. Bên trong này là Hạ Thiên Thành, với tư cách là tập đoàn Hạ Thị, thời kỳ làm chủ tịch, làm điều gian ác. Bằng chứng bán nước cầu vinh, không thể nào. Nhiều năm qua, tôi vẫn luôn tìm kiếm tiểu văn của tôi, căn bản không hề nhúng tay vào việc điều hành tập đoàn, càng không thể làm loại chuyện mà ngươi nói. Bạch Hổ đại nhân, tôi có thể chứng minh Hạ Thiên Thành hắn đúng như ngài nói, bán nước cầu vinh. Bọn chúng không phải thích bằng chứng sao? Bây giờ bằng chứng ở ngay đây, không sợ bọn chúng chối cãi. Được lắm, ta muốn nghe thử. Bằng chứng trong miệng ngươi rốt cuộc là cái gì? Tiểu tử, nếu không phải hôm nay ta có việc, chỉ với giọng điệu của ngươi hôm nay đủ để ngươi lên đường cả ngàn cả vạn lần rồi. Đọc to lên. Dạ. Chư vị, hôm nay ta sẽ cho các vị được xem cho rõ Hạ Thiên Thành này rốt cuộc là một tên bại hoại như thế nào. Tất cả nghe cho kỹ. Hạ Thiên Thành vẫn luôn bao nuôi mỹ nữ, cầu dẫn các cao tầng trong công ty và quay video chụp ảnh làm bằng chứng uy hiếp cao tầng. Người ngậm máu phun người. Còn nữa, 13 năm trước, Hạ Thiên Thành đã phái Hạ Tầm Văn ám sát lão tổng của một tập đoàn tài chính. Còn Hạ Tầm Văn thì bản tính lương thiện, không đồng ý. Hạ Thiên Thành từ đó liền mang lòng oán hận. Hay cho Hạ Thiên Thành ngươi, thì ra những chuyện này đều là do ngươi làm, vậy mà còn dám vu oan giá họa cho người khác. Ba, ngài bớt giận, chưa thể phân rõ trắng đen. Để hắn tiếp tục nói. Được. Cái này, trong vòng 5 năm trở lại đây, qua tay Hạ Thiên Thành, tổng cộng đã cung cấp cho các nước phương Tây 106 thông tin tình báo mật, đồng thời chuyển tài sản không dưới 100 tỷ. Tên bán nước, ta xem ngươi bây giờ lấy gì mà chối cãi. Loại bán nước như thế này thì nên bị lăng trì xử tử. Đúng, lăng trì xử tử. Bạch Hổ đại nhân, xin ngài hãy đem tên bán nước này xử tại chỗ, trả lại công đạo cho mọi người. Bạch Hổ đại nhân, tôi tán thành với Hắc Báo, hãy xử Hạ Thiên Thành liền, ngay, tại chỗ. Loại người như thế này nhất định phải lăng trì. Hèn hạ vô sỉ, bản thân làm ra loại chuyện trời không dung đất không tha này, vậy mà còn muốn đổ tội cho người khác. Nếu không phải Bạch Hổ đại nhân đến đây, mọi người đã bị ngươi lừa rồi. Ta thân là đế đốc của Đại Hạ quốc, đương nhiên có trách nhiệm vì quốc gia mà thanh trừng những con sâu mọt như thế này. Tuy nhiên, nếu cứ lấy mạng hắn ta như vậy,
thì e rằng quá dễ dàng cho hắn. Người đâu, bắt tên bán nước này lại, đưa về tòa án quân sự. Ai dám động đến một sợi tóc của cha ta, ta sẽ khiến kẻ đó phải lên đường. Thằng nhãi, ngươi là cái thá gì mà cũng dám cản ta? Bạch Hổ đại nhân, thằng nhãi này cũng từng ở trong quân đội, nhưng mà hắn sợ khổ nên đã làm lính đào ngũ. Đào ngũ, cả đời ta hận nhất chính là lính đào ngũ. Đại trượng phu thì nên lên đường ra xa trường, đã làm lính đào ngũ thì cũng không xứng làm người nữa. Coi kìa, ông già thì bán nước, con trai là lính đào ngũ. Đúng là con hư tại cha, nhà dột từ nóc. Con của cặn bã cũng là cặn bã, cả lũ bại hoại. Người đâu, bắt cả thằng nhãi này về, đưa về xem thử là quân của ai, sau đó cùng xử tử. Hạ Tầm Văn, ngươi cứ nói ta là lính đào ngũ, có bằng chứng gì? Ta đã tìm ngươi nhiều năm, đưa ngươi vào quân đội. Chuyện này ta biết. Để chắc chắn ngươi còn sống hay không, ta đã đích thân đến quân đội tra hồ sơ. Nhưng ngươi đoán xem, hoàn toàn không có người nào như ngươi. Ngươi nói nếu ngươi không phải lính đào ngũ thì ngươi là cái gì? Tốt lắm. Nói như vậy, ngươi đã tìm thấy ta từ lâu rồi, nhưng ngươi lại giấu cha. Vậy thì nhiều năm trước ngươi đã phản bội Hạ Thị tập đoàn. Ta lúc đó, ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ta đây là nghe nói ngươi chỉ là một con cờ hó của Hạ Thị tập đoàn thôi. Ta còn muốn hỏi ngươi, ngươi làm sao biết được tin tức của quân đội? Ta thì là, chẳng lẽ trong quân đội có sâu mọt tiết lộ gì đó cho ngươi về tin tức quân sự? Con sâu mọt này có phải là hắn, Bạch Hổ không? Ngươi nói gì, Bạch Hổ? Ngươi thật to gan, tiết lộ bí mật quân sự, chẳng khác nào phản bội quân ta, là tử tội. Ngươi ngậm máu phun người, đó đều là suy đoán của ngươi thôi. Ta không làm gì cả. Chu Tước, thuộc hạ có mặt, lập tức thông báo cho tòa án quân sự nghiêm tra Bạch Hổ về việc tiết lộ bí mật quân sự. Thuộc hạ sẽ đi làm ngay. Bạch Hổ, ngươi có làm hay không, đến tòa án quân sự sẽ tự rõ thôi. Khoan đã, sao? Chẳng lẽ ngươi còn muốn chối cãi gì nữa sao? Chúng ta là một giao dịch, ta có thể không truy cứu cha ngươi bán nước, nhưng việc ngươi là lính đào ngũ, ngươi cũng đừng báo cáo cho tòa án quân sự. Bạch Hổ ơi Bạch Hổ, ngươi dù sao cũng là đề đốc của Đại Hạ Quốc, sao có thể ngu xuẩn như vậy? Việc phụ thân ta phản quốc ở chỗ Chu Tước có thể tự chứng trong sạch. Đợi đến tòa án quân sự, ngươi nghĩ sẽ để mặc ngươi đảo lộn trắng đen sao? Nhưng việc ngươi là lính đào ngũ bản thân cũng là trọng tội. Không chỉ ngươi phải lên đường, cha ngươi cũng sẽ bị liên lụy. Bạch Hổ, ta rút lại lời vừa nói ngươi là ngu xuẩn. Ngươi không phải ngu, mà là căn bản không có não. Chỉ bằng việc không tra được tư liệu của ta liền nói ta là lính đào ngũ, ngươi không thấy buồn cười sao? Ta thân là Đại Hạ Đề đốc, mà Đại Hạ Đề đốc thì các tướng lĩnh và binh sĩ cấp dưới ta đều có thể tra xét, trong đó căn bản không có tin tức của ngươi, chứng tỏ ngươi đã sớm không còn trong quân. Ngươi không phải lính đào ngũ thì là gì? Vậy có một khả năng hay không, thân phận của ta không phải một đề đốc nhỏ nho như ngươi có thể tra xét được. Ai cũng biết Đại Hạ đốc soái chỉ có 3 người, giữa đề đốc và đốc soái có 10 vị tướng quân. Ngươi sẽ không muốn nói bản thân là đốc quân chứ? Đại Hạ Quốc, đốc quân trẻ tuổi như ngươi chỉ có Lang Vương. Ngươi định mạo danh Lang Vương sao? Lang Vương chính là niềm tự hào của Đại Hạ Quốc chúng ta. Ngươi mà cũng muốn mạo danh Lang Vương, thật là báng bổ Lang Vương. Đúng vậy, Lang Vương 3 năm trước vượt qua khảo nghiệm thập tử nhất sinh, trên chiến trường biên giới một mình tiêu diệt địch quốc 7 đội đặc chủng. Ngươi cũng không tự soi gương xem mình là ai mà dám mạo danh Lang Vương. Lang Vương oai phong lẫm liệt, ta thấy ngươi ngay cả móng chân hắn cũng không so được. Thì ra con trai Hạ Thiên Thành thật sự là một tên điên, dám trước mặt Bạch Hổ đại nhân mạo danh Lang Vương. Hắn không phải là tên điên thì là gì? Chủ tịch, 3 năm trước khi Lang Vương xuất thế, hình như là thằng nhóc này
mới trở về nhận thân. Ngươi nói có phải là... Ta nói ngươi, có thể động não một chút không? Đó chỉ là trùng hợp thôi. Nếu hắn thật sự là Lang Vương, thì với những việc chúng ta đã làm, còn có thể bình an vô sự đứng ở đây sao? Chủ tịch nói đúng. Nhóc con, ngươi đào ngũ chỉ một mình chịu phạt, nhưng ngươi lại mạo danh Lang Vương, cả nhà ngươi đều phải chịu hình phạt chung. Người đâu? Bắt tên báng bổ Lang Vương này, trói lại, xử ngay tại chỗ. Ta xem ai dám. Chu Tước, ngươi đi theo Lang Vương nhiều năm, bây giờ có kẻ mạo danh Lang Vương, ngươi lại dám ngồi nhìn mặc kệ. Bạch Hổ, mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Hắn chính là Lang Vương. Hắn lại chính là Lang Vương. Điều này sao có thể? Chu Tước đại nhân đi theo Lang Vương nhiều năm, chẳng lẽ cô ấy lại nói dối sao? Con trai của Hạ Thiên Thành, hắn chẳng lẽ thật sự chính là Lang Vương trong truyền thuyết? Chủ tịch, xong đời rồi. Chúng ta trước đây nhiều lần mưu sát Lang Vương như vậy, hắn chắc chắn sẽ không tha cho chúng ta đâu. Bạch Hổ đại nhân, hắn thật sự là Lang Vương sao? Lang Vương là đội trưởng đội đặc nhiệm ẩn lang, thân phận đặc biệt. Tôi cũng chỉ nghe danh, chưa từng gặp mặt. Chuyện này không đúng. Tôi nhớ ra rồi. Tên nhóc này căn bản không phải Lang Vương. Hắn mất trí nhớ suốt 3 năm, bây giờ mới vừa khôi phục. Nếu hắn là Lang Vương thì đã sớm chấn động cả nước rồi. Không sai. Tôi cũng nghe nói Lang Vương đang làm nhiệm vụ ở biên giới, không thể xuất hiện ở đây được. Hạ Văn, suýt chút nữa thì bị ngươi lừa rồi. Ngươi quả nhiên là giả mạo. Chu Tước, ngươi lại dám tìm người giả mạo Lang Vương. Ngươi đây là phản bội quân phương, tội đáng xử tử ngàn lần. Ngoan cố. Bạch Hổ, ngươi đây là tự đào mồ chôn mình. Chu Tước đề đốc này đã gần 30 tuổi mà vẫn còn độc thân. Ta bây giờ có lý do để nghi ngờ Hạ Văn này chính là người đàn ông ngươi tìm đến, giả danh lừa bịp ở đây. Bạch Hổ, ngươi chán sống rồi. Ngươi dám chĩa súng vào ta. Chu Tước, ngươi muốn tạo phản sao? Hay là nói ta nói trúng chỗ đau của ngươi? Tức giận mất khôn rồi. Chu Tước, ngươi hãy hạ súng xuống trước đã. Bạch Hổ, ta có phải Lang Vương hay không, không phải ngươi có thể nghi ngờ. Bây giờ nói chuyện này không quan trọng. Đương nhiên là quan trọng. Lang Vương là niềm tự hào của quân phương chúng ta. Ta không cho phép bất cứ kẻ nào báng bổ uy nghiêm của quân phương chúng ta. Được, đợi mọi chuyện kết thúc, ta sẽ cùng ngươi đến tòa án quân sự. Đến lúc đó xem ta có phải Lang Vương hay không. Còn bây giờ điều nên làm chính là bắt Hạ Tầm Văn, tên khốn nạn này về, đưa đến quân phương chịu xét xử. Không phải chứ, dựa vào cái gì mà bắt ta? Ta đâu có phạm tội. Chu Tước phụ trách phòng ngự kinh đô, cô ta đích thân mang chứng cứ đến đây. Ngươi có nghĩa vụ đi cùng cô ta trở về điều tra. Chứng cứ gì? Bạch Hổ đại nhân, cứu tôi với. Có ta ở đây, ai cũng không được bắt. Hạ chủ tịch, ta đã nói rồi, Chu Tước đề đốc phụ trách phòng vệ kinh đô. Cô ta ở kinh đô phát hiện Hạ Tầm Văn có hành vi phản quốc. Đây là quy củ của quân phương, dù ngươi là đề đốc cũng không cản được. Theo quy củ của quân phương, ta đúng là không cản được. Nhưng nếu Tiềm Long đốc quân muốn cản thì sao? Tiềm Long đốc quân? Ý ngươi là sau lưng Hạ Tầm Văn là Tiềm Long đốc quân? Không sai, Hạ chủ tịch chính là người được Tiềm Long đốc quân coi trọng, ai cũng không thể bắt. Tiểu Văn, rất lâu trước đây Tiềm Long đốc quân này đã phái người liên hệ với ta. Hắn ta muốn cổ phần của Hạ thị tập đoàn của chúng ta. Lúc đó ta không đồng ý. Xem ra Hạ Tầm Văn, tên khốn này, chắc chắn đã đạt được giao dịch nào đó với hắn ta rồi. Nếu thật sự là Tiềm Long đốc quân thì có chút phiền phức rồi đây. Nhưng mà ba yên tâm, còn nhất định sẽ giành lại Hạ thị tập đoàn, đồng thời sẽ đem đám cặn bã này trừng trị theo pháp luật. Tiềm Long đốc quân đến. Tiềm Long đốc quân đại hạ. Vừa rồi là ai nói sẽ không tha cho ta một bữa tiệc nhỏ,
mà còn phải để ta đích thân đến dọn dẹp cho các ngươi. Một lũ phế vật. Các ngươi ăn cái gì mà lớn? Tiềm Long đại nhân, đều là do tiểu nhân làm việc không tốt mới gây thêm phiền phức cho ngài. Bạch Hổ, ngươi ăn cái gì mà lớn? Ngươi thân là đề đốc mà đến việc còn con này cũng không xử lý được sao? Kính xin Tiềm Long đại nhân minh giám. Vốn dĩ một mình Chu Tước ta còn có thể ứng phó, nhưng Chu Tước tiểu yêu tinh này ăn cây táo rào cây sung, lại dám tìm một tên ất ơ mạo danh Lang Vương. Thuộc hạ không dám tự ý quyết định, nên mới làm phiền ngài đích thân đến một chuyến. Mạo danh Lang Vương là ai ăn gan hùm mật gấu? Theo luật pháp đại hạ, mạo danh Lang Vương là phải chu di cửu tộc. Tiềm Long đại nhân chính là hắn, con trai của Hạ Thiên Thành, Hạ Văn. Tiềm Long đốc quân đích thân đến nhà Hạ Văn, lần này thật sự tiêu đời rồi. Ở đại hạ chưa có ai dám chống đối ý chí của đốc quân, đó đều là do hắn tự chuốc lấy. Lại dám mạo danh Lang Vương, thật là muốn lên đường. Tiềm Long, lâu ngày không gặp, dạo này khỏe không? Lang Vương, sao ngài lại ở đây? Lang Vương, hắn quả nhiên là Lang Vương trong truyền thuyết. Chúng ta vừa rồi sỉ nhục Lang Vương như vậy, thôi xong rồi. Chủ tịch, hèn chi trước đây xử hắn ta bao nhiêu lần đều không thành công. Hắn ta chính là Lang Vương đó, đốc quân trẻ nhất của Đại Hạ Quốc. Năm đó tôi tìm người đưa hắn ta đến đặc chiến đội ẩn lang, tôi đã nên nghĩ tới điều này. Hắn ta ở nơi đó cũng có thể sống sót được, sao có thể là người thường được? Tiềm Long đại nhân, ngài nói hắn ta là Lang Vương. Tôi từng gặp Lang Vương vài lần. Đúng vậy, hắn ta chính là Lang Vương. Lang Vương đại nhân, là thuộc hạ có mắt như mù, đắc tội với ngài, xin ngài rộng lượng, tha cho tôi lần này. Tôi đã nói với anh rồi, hắn ta chính là Lang Vương. Là anh tự cho mình là thông minh, không những không tin, còn ăn nói bậy bạ phỉ báng Lang Vương. Bây giờ còn mặt mũi mà cầu xin tha thứ. Bạch Hổ đề đốc, lại đây, anh đứng dậy trước đi. Chuyện của chúng ta từ từ tính sau. Lang Vương, ngươi biến mất 3 năm, sao lại đột nhiên xuất hiện ở đây? Hạ thị tập đoàn là do phụ thân ta gây dựng nên. Giờ có kẻ muốn chiếm đoạt Hạ thị tập đoàn, ta đương nhiên phải quay về xem thử. Chúng ta đều biết Lang Vương từ nhỏ là cô nhi, cho nên cũng rèn luyện nên tính cách cô độc như sói của bản thân. Không ngờ phụ thân của ngươi lại là thủ phủ của Đại Hạ Quốc, thật là ngoài dự đoán. Còn phải đa tạ vị Hạ Tầm Văn phía sau ngươi nữa. Nếu không phải hắn ta nhiều lần bày mưu hãm hại, ta cũng không thể có được thành tựu như ngày hôm nay. Lang Vương này là người được đốc soái coi trọng, hiện tại lại là thời điểm mấu chốt trong việc giao dịch với Hoa Quốc. Tốt nhất là đừng nên sinh sự. Lang Vương, ngươi và ta đều là người của quân đội. Những chuyện trên thương trường này đương nhiên để bọn thương nhân tự giải quyết. Tuy nhiên, ngươi dù sao cũng là đốc quân của Đại Hạ Quốc chúng ta. Như vậy đi, hôm nay ta làm chủ, bảo Hạ Tầm Văn trả lại cho phụ thân ngươi một nửa cổ phần của Hạ thị tập đoàn. Chuyện này cứ thế cho qua, được không? Tiềm Long đại nhân sáng suốt, tôi nguyện giao ra một nửa cổ phần của Hạ thị tập đoàn. Hạ thị tập đoàn là do phụ thân ta một tay sáng lập, còn ngươi chỉ là một đứa con nuôi của phụ thân ta, cũng xứng đáng nhận được một nửa cổ phần sao? Hạ Văn, ta là nể mặt Tiềm Long đại nhân, còn có thân phận đốc quân của ngươi, ta mới đồng ý giao ra một nửa cổ phần. Ta đã như vậy rồi, ngươi còn muốn thế nào? Giao ra toàn bộ cổ phần, còn ngươi đi theo ta về. Tội của ngươi đáng xử ngàn lần. Lang Vương, ngươi đừng có quá đáng sao? Ta làm việc theo luật pháp đại hạ, sao lại nói là quá đáng? Lang Vương, ngươi và ta đều là đốc quân, chuyện trên thương trường ngươi tự nhiên không có quyền can thiệp. Ta đây có bằng chứng Hạ Tầm Văn cướp đoạt tài sản, đánh cắp tài liệu của tập đoàn Hạ thị. Còn phần bằng chứng này, ta đã sớm giao cho quốc gia một bản. Ngươi tin rằng sau khi quốc gia có được bằng chứng này sẽ có kết luận, còn toàn bộ tài sản của tập đoàn Hạ thị sẽ được trả lại cho cha của ta. Ngươi muốn đối đầu với ta phải không? Hạ Tầm Văn hắn có hiểm nghi phản quốc, ngươi và ta đều là đốc quân, kẻ bán nước như hắn thì nên bị đưa về thẩm vấn, điều tra rõ chân tướng sự việc, phải trừng trị theo pháp luật. Ta thấy lạ, ta làm vậy
Sao lại gọi là đối đầu với Tiềm Long đốc quân nhà ngươi chứ? Lang Vương, ta thương lượng với ngươi là nể mặt ngươi. Đừng tưởng ta thật sự sợ ngươi. Ta còn chưa hỏi ngươi, một đốc quân như ngươi xuất hiện ở đây có phải hơi mờ ám không? Hôm nay ta đến đây là do nhận được báo cáo của Bạch Hổ Đề đốc, nói rằng có kẻ mạo danh đốc quân ở đây để bảo vệ danh dự của quân nhân. Ta tất nhiên phải đến. Tiềm Long ơi Tiềm Long, ta thấy lần này ngươi đến đây là để bảo vệ hắn, Hạ Tầm Văn. Ta nói đúng chứ? Lang Vương, ta dù đi đâu hay làm gì, hình như ngươi cũng không có quyền chất vấn ta. Tiềm Long, ngươi và ta đều là đốc quân, ta đúng là không có quyền chất vấn ngươi. Nhưng nếu ngươi muốn bao che cho Hạ Tầm Văn, ta cũng sẽ không khoanh tay đứng nhìn. 3 năm trước, ngươi được phong đốc quân, trở thành đốc quân trẻ tuổi nhất Đại Hạ Quốc. Khi đó, ngươi khí thế ngút trời, ngay cả ta cũng phải tránh né. Thế nhưng, ngươi biến mất 3 năm, mọi thứ đã thay đổi. Chẳng lẽ ngươi vẫn còn là Lang Vương năm xưa sao? Danh hiệu Lang Vương đối với ta chỉ là hư danh. Cho dù ta chỉ là một binh sĩ bình thường, ta cũng có quyền và nghĩa vụ vì Đại Hạ dâng hiến tất cả những gì ta có. Ngươi đây là cố tình muốn đối đầu với ta. Ngươi bao che kẻ bán nước là đối đầu với toàn bộ Đại Hạ. Ngươi vừa rồi cũng đã nói chúng ta đều là đốc quân. Ngươi không có quyền chất vấn ta. Bây giờ cũng tương tự, không có quyền làm gì được ta. Yên tâm, ta đã đem chuyện hôm nay nguyên văn báo cáo lên tòa án quân sự. Nếu ngươi thật sự có hành vi bán nước nào đó, luật pháp Đại Hạ sẽ không tha cho ngươi. Tòa án quân sự, ta tin tưởng công đạo tự ở trong lòng người. Ngươi nghĩ ngươi còn có cơ hội rời khỏi nơi này sao? Tiềm Long, ngươi nói vậy là có ý gì? Nói thật cho ngươi biết, lúc ta đến đây thì đã cho quân đội bao vây nơi này rồi. Chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, bọn họ sẽ xông vào, bắt hết những người này, toàn bộ tiêu diệt. Tiềm Long đốc quân, ngươi dám mưu sát Lang Vương đốc quân? Ngươi điên rồi. Lang Vương biến mất 3 năm, vậy thì hắn tiếp tục biến mất 3 năm nữa thì đã sao? Ngươi nên biết, tầng lớp cao cấp của Đại Hạ luôn tìm mọi cách tìm kiếm Lang Vương. Ngươi nghĩ ngươi lấy mạng Lang Vương, cao tầng Đại Hạ sẽ không tra ra sao? Sẽ không ai nghi ngờ ta. Cho dù có một vài tiếng nói nghi ngờ, với uy tín của ta cũng hoàn toàn có thể áp chế xuống. Ngươi đã trung thành với Lang Vương như vậy, vậy thì ngươi hãy cùng hắn xuống suối vàng đi. Lang Vương, tên Tiềm Long này chắc chắn là điên rồi. Một đốc quân có thể điều động vô số quân đội. Chúng ta phải làm sao? Không sao, ta đã dám xuất hiện thì đã chuẩn bị sẵn sàng tất cả mọi thứ rồi. Ta biết Lang Vương ngươi rất lợi hại, nhưng mà ngươi có thể chống đỡ được hàng ngàn hàng vạn quân đội của ta sao? Hôm nay ngươi chắc chắn phải lên đường. Xem ra ngươi cũng có chuẩn bị mà đến. Ta chỉ không hiểu, vì một Hạ Tầm Văn nhỏ bé, ngươi lại dám điều động nhiều quân đội như vậy, thậm chí không tiếc lấy mạng một đốc quân. Mục đích của ngươi không chỉ là vì Hạ thị tập đoàn đúng không? Lang Vương quả nhiên thông minh. Hôm nay ta sẽ cho ngươi lên đường một cách rõ ràng. Ta đã cùng với Hoa Quốc đạt thành hiệp nghị. Đợi đến khi Hoa Quốc tấn công vào Đại Hạ, ta sẽ nội ứng ngoại hợp, phối hợp với Hoa Quốc, lập tức đoạt lấy Đại Hạ. Không ngờ kẻ phản quốc lại chính là ngươi. Ngươi hiện tại đã ở vị trí cao, phản bội quốc gia đầu hàng Hoa Quốc. Đối với ngươi có lợi ích gì? Hoa Quốc đã đáp ứng với ta, chỉ cần ta có thể đoạt được Đại Hạ, ta sẽ trở thành chủ của Đại Hạ. Vậy Hạ thị tập đoàn thì sao? Ngươi để cho Hạ Tầm Văn đoạt lấy Hạ thị tập đoàn, cũng là vì muốn hợp tác với Hoa Quốc sao? Thông minh.
Oa quốc những người đó xuất thân từ đông doanh, tuy chiến lực chắc tuyệt, nhưng từng người một đều tham lam vô độ. Hạ Thị tập đoàn là tập đoàn ngoại thương lớn nhất của đại hạ chúng ta. Oa quốc đối với Hạ Thị tập đoàn sớm đã dòm ngó từ lâu. Ta hiện tại chiếm lấy Hạ Thị tập đoàn cũng chỉ là để làm cầu nối, để thuận tiện liên lạc với bọn họ mà thôi. Không ngờ đường đường là đại hạ Tiềm Long đốc quân lại là một tên bán nước cầu vinh, tiểu nhân bị ổi. Thật là nực cười. Từ xưa đến nay, thắng làm vua thua làm giặc. Đợi ta tiếp nhận ngôi vị chủ nhân của đại hạ, sẽ không có ai quan tâm ta đã làm gì. Tiềm Long, ngươi cấu kết ngoại địch đối phó đại hạ, có xứng đáng với những tướng sĩ dưới trướng ngươi đã hy sinh tính mạng vì đại hạ không? Vậy ngươi nói xem còn ta thì sao? Ta vì đại hạ lập nên chiến công hiển hách. Một tên nhóc con giống như ngươi lại được sánh ngang với ta trong 10 đại đốc quân. Đại hạ có xứng đáng với ta không? Lăng Vương cũng là bởi vì chiến công chắc tuyệt mới được đặc cách đề bạt lên làm đốc quân. Đây là chuyện ai cũng biết. Đợi ta tiếp nhận ngôi vị chủ nhân của đại hạ, ta sẽ dẫn dắt đại hạ ngày càng cường thịnh, để cho đại hạ này trở thành quốc gia hùng mạnh nhất. Tiềm Long, ngươi nương tựa vào lũ Oa quốc, cho dù có được đại hạ cũng chỉ là con rối của Oa quốc mà thôi. Ta có dự tính của riêng ta, có điều ngươi sẽ không thấy được ngày đó đâu. Nếu như các ngươi đều đã nghe được kế hoạch của ta, vậy thì hôm nay tất cả các ngươi đều phải lên đường. Tiềm Long đại nhân, chúng tôi nhất định sẽ giữ bí mật, xin người tha mạng cho chúng tôi. Muốn trách thì các ngươi hãy trách Lăng Vương đi. Các ngươi chỉ là chôn cùng hắn thôi. Tiểu Văn, bây giờ phải làm sao? Cái tên Tiềm Long này, hắn thủ đoạn độc ác. Chuyện này hắn làm ra được đấy. Lão đại, tôi yểm hộ cho các người. Người cùng Hạ thúc thúc đi trước. Yên tâm, tôi đã đem toàn bộ chuyện xảy ra hôm nay ghi âm lại toàn bộ và đã gửi tất cả qua vệ tinh quân sự rồi. Tin rằng chẳng mấy chốc sẽ có người đến xử lý Tiềm Long thôi. Lăng Vương, ta đã dám nói ra bí mật này thì ta đã có tính toán chu toàn. Tiềm Long, ngươi nên biết, trên đời này chẳng có việc gì là vẹn toàn cả. Khi ta đến thì đã che chắn hết mọi tín hiệu ở đây rồi. Hơn nữa, tòa nhà này cũng đã bị đặt nhiễu sóng. Cho dù ngươi dùng tín hiệu vệ tinh cũng không chuyển tin tức ở đây ra ngoài được đâu. Đến nước này, ta cũng có thể nói cho ngươi biết lý do ta không sớm ra tay với Hạ Tầm Văn, chính là để dụ lũ sâu mọt trong quân đội như các ngươi ra. Ngươi nghĩ ta sẽ không chuẩn bị gì sao? Phô trương thanh thế, ta muốn xem ngươi làm thế nào cản được quân đội của ta. Ra tay. Không thể nào. Lăng Vương, người rốt cuộc đã làm gì? Tiềm Long, những quân đội mà ngươi mang đến bây giờ chắc đã quay về quân doanh hết rồi. Bây giờ ngươi chỉ là một kẻ đơn độc thôi. Không thể nào. Quân đội của ta, ngoài đốc soái ra, chỉ nghe lệnh một mình ta điều động. Chẳng lẽ khi ngươi đến đã báo cho đốc soái rồi sao? Phá Không đốc soái, tin rằng ngài đã nghe rõ đầu đuôi sự việc rồi. Kính xin ngài ra mặt chủ trì công đạo. Phá Không đốc soái, thủ lĩnh tướng sĩ. Bái kiến đốc soái. Bái kiến đốc soái. Bái kiến đốc soái. Tất cả đứng dậy đi.
Tiềm Long, ngươi theo ta bao nhiêu năm nay, hôm nay mặt già này của ta coi như bị ngươi làm mất hết rồi. Đốc soái đại nhân, tất cả đều do ta nhất thời hồ đồ, xin ngài hãy tha cho ta lần này. Bắn nước đã là tội không thể tha thứ, ngươi còn cấu kết với Hoa Quốc. Chẳng lẽ ngươi quên năm xưa Hoa Quốc đã gây ra tai họa gì cho đại hạ chúng ta sao? Người đâu? Đưa hai tên này tới tòa án quân sự chịu xét xử. Đi. Lão đại, chuyện này rốt cuộc là sao? Đốc soái đại nhân, sao lại xuất hiện ở đây? Vì ông ấy là ông ngoại của Đóa Đóa. Ông ngoại đến để giúp Đóa Đóa đánh kẻ xấu. Ông ngoại, nhóm máu của Đóa Đóa khá đặc biệt. Điều này cũng đã thu hút sự chú ý của Đốc soái Phá Không, bởi vì con gái của Đốc soái Phá Không cũng có nhóm máu như vậy. Vì vậy, bệnh viện quân khu đã báo cáo thông tin của Đóa Đóa cho Đốc soái Phá Không. Sau khi giám định, Đóa Đóa chính là cháu ngoại ruột của Đốc soái Phá Không. Năm đó, tôi phản đối hôn sự của con gái. Nó giận dỗi bỏ nhà ra đi. Tôi đã tìm kiếm nó bao nhiêu năm trời, không ngờ. Đốc soái, xin hãy nén bi thương. Cảm ơn ngươi đã cứu Đóa Đóa. Nếu không, tôi đã mất đi cả huyết mạch duy nhất rồi. Đốc soái, ông hiểu lầm rồi. Thật ra là Đóa Đóa đã cứu tôi. Ông ngoại, chính là lúc đó hắn ta đã dẫn người đến bệnh viện đánh ba mẹ tôi. Hắn còn nói muốn bán nội tạng của ba mẹ tôi. Chính hắn đã lấy mạng ba mẹ tôi. Chủ tịch, cứu tôi với. Chuyện này đều là do ngươi sai khiến tôi làm. Ngươi bớt ở đây nói nhảm đi. Những chuyện anh làm ở Dương Thành thì liên quan gì đến tôi? Được lắm, Hạ Tầm Văn, bây giờ xảy ra chuyện lại đổ lên đầu tôi phải không? Anh đừng hòng, đừng có hòng. Đốc soái, tất cả đều do tên khốn Hạ Tầm Văn sai khiến tôi làm. Xin hãy tha cho tôi. Cút. Loại người như anh mà cũng được tha thứ thì còn đâu là thiên lý nữa. Hắc Báo, người tiếp tay cho kẻ ác. Biết bao nhiêu sinh mạng vô tội đã lên đường dưới tay ngươi. Còn ngươi, Hạ Tầm Văn, nhiều lần mưu sát ta. Chỉ riêng tội mưu sát đốc quân cũng đủ để ngươi lên đường đến 100 lần. Lão đại, tôi sẽ lấy mạng hắn ngay bây giờ. Khoan đã, làm vậy thì quá hời cho chúng. Đưa chúng đến đồn cảnh sát, điều tra rõ ràng tất cả những tội ác mà chúng đã gây ra trong suốt bao nhiêu năm qua. Tuân lệnh. Khoan đã, báo cho cảnh sát biết. Chính ta đề nghị xử chúng bằng hình phạt lăng trì. Đốc soái yên tâm, hai tên bại hoại này nhất định sẽ bị lăng trì. Người đâu? Đi mau. Đốc soái đại nhân, Lăng Vương đại nhân, chúng tôi cũng bị Hạ Tầm Văn uy hiếp, bị bức bách. Hắn ta đã bị trừng trị rồi. Chúng tôi cũng muốn mời Chủ tịch Hạ Thiên Thành trở về, tiếp quản Hạ Thị tập đoàn. Ba, tất cả những điều này vốn dĩ đều thuộc về ba.